Em chào thầy cô và mọi người. Hôm nay em tiếp tục luyện tập cặp phụ âm p và b trong bảng phiên âm quốc tế IPA. Sau đây là phần từ vựng. Âm p: buy, bay, lap, speak, paper, repeat, pick, keep, tape, update, speak, spring, spoil, pack, paint, park, page, breeze, b: buy, bay, lap, black, bob, cap, chop, carry, banana, beef, pig, bring, boil, bike, berry, biscuit, bowl, powder. Sau đây là phần thực hành câu. Âm p. Câu thứ nhất: The pen is black. Câu thứ hai: The pen has edge. Câu thứ ba: Go see the panda. Câu thứ tư: Paint the pot purple. Paint the pot purple. Câu thứ năm: Pete like pickles. Câu thứ sáu: Pat is picking pepper. Câu thứ bảy: Peter put the popcorn in the pot. Peter put the popcorn in the pot. Câu thứ 8: Paul is pouring little water in the pot. In the bottle. Âm b. Câu thứ nhất: I will ring the bell. Câu thứ hai: I want the big boat. Câu thứ ba: buy me a pot. Buy me a boat. Câu thứ tư: Ben is a big boy. Câu thứ năm: Bring the blue book. Câu thứ sáu: Pop bites the bitter bean. Pop bites the bitter bean. Câu thứ bảy: The butter in a bowl has bugs. Câu thứ 8: Beth bake with beans and butter. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người ngày mai. Goodbye.